Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về interface Deck trong Java. Để làm ví dụ cho video này thì mình đã tạo sẵn một Maven project như các bạn thấy. Nói về interface Deck trong Java thì interface này là viết tắt từ Deck này nó viết tắt từ à, chữ là Double Ended Queue. Nó là một cái interface giúp chúng ta có thể định nghĩa một cái data structure, một cái cấu trúc dữ liệu, cho phép chúng ta có thể thêm và xóa các cái phần tử ở cả hai đầu, ở trước và ở sau. Như các bạn thấy, ở đây chúng ta có một cái collection gồm 5 phần tử. Chúng ta có thể thêm mới hoặc là xóa các phần tử ở đầu và ở cuối của cái collection này. Thì interface Deck này nó extend từ cái interface queue, và như các bạn thấy ở đây có hai cái implementation chính của interface Deck là array Deck và linked list. Nếu các bạn xem code Java thì các bạn sẽ thấy ở đây các bạn sẽ thấy nó là interface Deck, nó được extend từ interface là queue. Và nếu mà chúng ta tìm các implementation của cái interface này thì các bạn sẽ thấy nó có rất là nhiều cái implementation, nhưng mà có hai cái implementation chính là array queue, array deck và linked list trong cái package là Java util đó. Sử dụng cái interface deck này thì các bạn có thể implement stack với cơ chế là LIFO, last in first out, nghĩa là chúng ta có thể thêm và remove các phần tử từ ở, từ đầu, ở phía đầu. Và chúng ta cũng có thể sử dụng interface deck để implement cái queue với cơ chế là FIFO, first in first out. Các bạn có thể thêm các element từ ở cuối và remove các cái element từ ở đầu như này. Trong video này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một số cái phương thức của interface deck giúp chúng ta có thể thao tác với các phần tử ở đầu như mình liệt kê ở đây. Để làm ví dụ thì mình sẽ khai báo một cái đối tượng deck với implementation là array deck. Các bạn có thể mình có thể truyền cái kiểu dữ liệu của nó là integer. Mình sẽ sử dụng integer trong cái ví dụ này. Nó là một cái này là một cái generic. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua một số cái phương thức giúp chúng ta có thể thao tác với cái collection ở phía đầu. Cái hai phương thức đầu tiên mà mình muốn đề cập ở đây là phương thức push và phương thức add first. Nó có giúp hai phương thức này nó giúp chúng ta có thể thêm các phần tử vào đầu. Ví dụ như là mình có thể sử dụng cái này để mình add first nè, mình có thể bút nè, bước vào hai đi. Rồi thì nếu các bạn system out tất cả những cái phần tử trong cái collection này, các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ sử dụng deck, chúng ta sẽ sử dụng stream để chúng ta lúc ra các cái phần tử, và chúng ta sẽ system out chúng ta sẽ system out các phần tử này. Đó, chúng ta có thể lúc cái collection này để in ra tất cả các phần tử. Thì khi mà các bạn chạy cái ví dụ này, các bạn sẽ thấy đầu tiên là nó sẽ thêm cái phần tử có giá trị 1 vào, sau đó sẽ là vào ở đầu cái collection.
sau đó nó sẽ cũng thêm vào đầu luôn, nghĩa là cái collection nó là giá trị 2. Thì khi các bạn in ra thì nó sẽ lấp cái từ đầu đến cuối, thì nó sẽ in ra dòng chữ là in ra cái giá trị 1 và 2 trước, sau đó giá trị là 1. Đó rồi, nhưng mà thêm một cái 3 nữa, thì khi các bạn in cái collection ra, các bạn sẽ thấy nó giá trị sẽ là 3 2 1. Đó. Tiếp theo là cái phương thức offer post. Cái này là cái phương thức giúp chúng ta có thể thêm cái phần tử ở đầu. Nếu mà không thể thêm thì nó sẽ return là false. Ngược lại nó sẽ là return true. Thì đối với hai cái implementation là array deck và linked list, thì cái size của cái collection nó sẽ tự động nó tăng nếu cái capacity của collection nó hết. Nên trong tất cả các trường hợp thì khi các bạn sử dụng các cái phương thức upper first, thì cái kết quả nó luôn luôn trả về là true. Ví dụ như đầu tiên là um, mình có thể thêm một cái à, gọi là phương thức deque deck upper first đi, đúng không? Thì 3 đi, 4 đi, thì nó sẽ thêm cái phần tử vào ở đầu, và các bạn sẽ thấy nó cũng sẽ in ra cái kết quả là 4 3 2 1 như sau. Đó, các bạn nó sẽ thêm như đầu. À, ở đây là mình khai báo không có capacity khởi tạo cái array deck này không có capacity. Nhưng nếu mà mình khai báo một cái capacity, ví dụ như là 3 đi, number, đây này là cái sử dụng phương thức là khởi tạo constructor với cái số lượng element là 3, thì các bạn sẽ thấy ở cái này mình sẽ sau khi thêm mình sẽ in ra kết quả, sẽ system out cái đoạn code ở đây, thì các bạn sẽ thấy mình sẽ ghi upper post để mình phân biệt với những cái đoạn code khác. Đó, nếu bây giờ mình chạy dòng chữ này, chạy cái ví dụ này, thì các bạn sẽ thấy mặc dù cái capacity lúc đầu mà mình khởi tạo cái đối tượng array deck là 3, nhưng mà khi ở đây mình đã S3 rồi nè, 1 nè, 2 là 3 nè, thì khi mà mình S4 thì cái capacity của cái array deck này nó sẽ tự động tăng, và nó sẽ add thêm cái phần tử 4 vào cho chúng ta. Để giờ mình chạy ví dụ nha các bạn. Đó, các bạn thấy cái kết quả cái kết quả của cái phương thức là upper first này là true, nghĩa là nó có thể thêm cái phần tử vào cái collection, và kết quả nó cũng là 4 3 2 1. Tiếp theo là phương thức remove first. Thì phương thức này nó sẽ giúp chúng ta có thể remove và return cái element ở đầu. Nếu mà không có element nào thì nó sẽ throw ra một cái error là no such element exception. Bây giờ mình sẽ làm ví dụ thử các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ là remove first ở đây. Remove first thì mình sẽ gọi công thức là remove first. Đó, thì bây giờ mình sẽ chạy ví dụ. Đó, các bạn thấy remove first nó trả về giá trị là 3, là ở đầu. Cái mạng của chúng ta là cái location chúng ta là 321, thì nó remove đầu, thì sau khi remove thì collection của chúng ta chỉ còn lại là 2 với 1. Đó. Nếu mà bây giờ mình ví dụ như là mình ờ, mình chỉ thêm cái deck của mình, nó chỉ có một phần tử, thì khi mà mình gọi cái phương thức remove first 2 lần, ví dụ remove 2 lần đi. Đó, thì khi mà chạy cái ví dụ này, các bạn sẽ thấy đầu tiên nó sẽ remove được cái phần tử số 1,
nhưng mà sau đó thì cái deck mình nó empty nên nó sẽ throw ra cái exception là no such element exception. Tiếp theo ví dụ các bạn nhé. Đó, các bạn thấy kết quả no such element exception. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu với các bạn hai phương thức là bold first và bold. Hai phương thức này nó cho phép chúng ta có thể remove và return cái phần tử ở đầu. Nếu mà không có element nào nó sẽ return lại null. Nó khác với cái remove first là nếu không có phần tử nào nó sẽ throw ra cái no such element exception. Ví dụ như bây giờ mình sẽ thay vì mình remove first ở đây bây giờ mình sẽ sử dụng cái hình thức là bold first đi. bold bold first. Đó, bold first. Chạy ví dụ này các bạn sẽ thấy đó, cái phương thức bold first nó sẽ return null, nó không có throw ra cái exception nữa. Sẽ sử dụng bold bold đi, chạy lại. Bold thì nó bold, sửa lại cho nó make sense. Bold thì nó vẫn cũng trả về null nếu mà không có element nào trong cái collection. Tiếp theo đây là hai cái phương thức get first và pick first. Thì hai phương thức này nó chỉ là return lại cái element ở front, nó không có remove. Nếu mà không có element nào trong cái collection thì get first nó sẽ throw ra cái error là no such element exception. Còn cái phương thức bit first nó sẽ return null. Bây giờ mình sẽ thay vì ở đây mình sẽ này xóa đi. Bây giờ mình sẽ sử dụng cái phương thức là get first trước. Get first. Get first. Đó. Get first thì nó chỉ return là thôi, nó không có remove. Giờ các bạn chạy nó sẽ kết quả như thế nào. Đó, các bạn thấy get first nó remove nó return lại giá trị ở đầu của cái collection, và cái collection của chúng ta vẫn còn phần tử là một. Nếu mà à, nếu mà bây giờ mình sử dụng phương thức remove first, sau đó mình sẽ sử dụng phương thức là pick first. Bởi vì phương thức remove first nó sẽ remove cái phần tử có giá trị số 1 này khỏi cái deck, khỏi cái collection, nên khi mà chúng ta sử dụng cái phương thức pick first này, nó sẽ như mình nói là nó sẽ return null. Đó, các bạn thấy nó sẽ return null. Nhưng mà nếu chúng ta sử dụng phương thức là get first, trở lại get first, thì các bạn sẽ thấy nó sẽ through exception là như sau. Đó, no such element exception. Trong video này thì mình chỉ giới thiệu với các bạn một số cái phương thức giúp chúng ta có thể thao tác với các cái phần tử ở đầu của cái collection. Trong video sau thì mình sẽ giới thiệu với các bạn các phương thức khác để làm việc với các phần tử ở cuối của cái collection. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Đừng quên subscribe cái channel của mình để nhận thông báo cho những video mới. Cảm ơn các bạn.